Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nhân dịp rằm tháng Giêng, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn món gỏi cuốn chay, bì cuốn chay. Với một cái mẹo Hana chia sẻ thêm là làm sao cho các cuốn bì, cuốn gỏi không bị dính lại với nhau. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nha. Để chuẩn bị món bì cuốn, trước tiên Hana lấy 10g nấm meo khô cho vào một cái tô. Thêm nước ấm vào, mình sẽ ngâm khoảng 10 phút cho nấm meo nở. Trong khi cho nấm meo nở thì mình sẽ đi cắt phần rau củ. Hana sử dụng 200g củ cà rốt đã gọt vỏ và 300g củ sắn. Mình sẽ dùng bao mỏng và sắc sợi. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có đồ bào sợi thì mình bào luôn cũng được. Đây là công thức của má Hana dạy cho Hana từ nhỏ. Mỗi khi Tết đến vào mùng 1 Tết, nhà Hana hay làm món ăn này. Cách làm này thì rất là đơn giản. Phần rau củ chỉ cần có củ sắn và cà rốt, ngoài ra không thêm bất cứ thứ gì nữa. Phần cà rốt, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ cắt sợi nhỏ, còn phần củ sắn mình có thể cắt to hơn cà rốt một chút. Mình dùng bàn bào mình bào sợi cũng được, nhưng Hana thấy mình làm như vậy thì rất là ngon. Phần củ sắn và cà rốt sau khi xào xong thì ăn có độ giòn và ngọt. Hơn nữa, mình bào cũng rất là lẹ, không tốn quá nhiều thời gian. Nấm mèo sau khi ngâm nở, mình sẽ đem đi rửa thật là sạch và cũng cắt sợi nhỏ. Đậu hũ thì Hana sử dụng 300g đậu hũ trắng. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng đậu hũ chiên sẵn. Đậu hũ này Hana tự làm ở nhà. Sau khi đun nóng chảo dầu thì mình sẽ cho đậu vào chiên dàn hai mặt, vớt ra và để cho thật là nguội. Sau khi đậu nguội hoàn toàn thì mình cũng đem cắt sợi nhỏ. Phần trộn vô bì, nhà Hana không có ăn thính. Hana sử dụng tàu hũ ki, có hai loại, một loại là lá và một loại là cây. Loại lá này Hana không biết mình ăn không quen hay sao, mà Hana cảm thấy không có thơm và hay bị mùi đắng, không ngon giống như ở Việt Nam, nên Hana sử dụng cây. Vì có lẽ mình ăn không quen nên Hana không có đưa nhãn hiệu lên, lỡ làm mất uy tín, ảnh hưởng kinh doanh người ta. Để tiết kiệm và cũng để tiện lợi thì mình sẽ sử dụng những mảnh vụn trong bịch tàu hũ ki cây. Hana sử dụng khoảng 50g. Mình đem chiên cho đến khi giòn thì vớt ra, cũng để cho thật là nguội. Sau khi nguyên liệu chuẩn bị xong hết thì mình sẽ bắt một cái chảo lên bếp, đun nóng 1,5 muỗng canh dầu. Khi dầu nóng thì cho 1 muỗng canh hành tím băm vào. Cô bác, anh chị và các bạn mình không sử dụng hành tím, mình sử dụng hành boro. Mình sẽ cho hành vào phi thơm.
Sau đó cho nấm mèo vào xào đều khoảng 1 phút. Mình xào như vậy thì phần nấm ăn thơm, không có bị hôi. Hana làm nấm mèo lúc nào cũng xào trước. Sau khi xào nấm mèo xong thì cho hết phần cà rốt vào, đảo đều và xào ở lửa vừa khoảng 5 phút cho cà rốt chín. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng đũa đảo đều phần cà rốt này lên. Sau 5 phút thì mình tiếp tục cho phần củ sắn vào. Mình cũng xào củ sắn thêm 10 phút nữa. Với cách làm này của Hana thì cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy phần rau củ này rất là khô, không có bị ra nước. Sau 10 phút thì phần cà rốt, củ sắn đã chín nhưng vẫn còn độ giòn. Mình sẽ tiếp tục cho hết phần đậu hũ vào đảo đều. Phần gia vị Hana sẽ nêm vào 1 muỗng canh nước tương loại nhạt, 1 muỗng cà phê đường cát, 1/4 muỗng cà phê bột ngọt. Bột ngọt làm điều vị món ăn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình cũng có thể bỏ qua. Mình đảo đều và xào thêm vài phút nữa thì mình tắt bếp. Cho vào 1/2 muỗng cà phê tiêu xay, trộn đều lên và để cho phần nhân này thật là nguội. Sau khi phần nhân đã nguội hoàn toàn thì mình sẽ cho hết số tàu hũ ki chiên vào, bóp nhuyễn. Phần này nếu cô bác, anh chị và các bạn dùng tàu hũ ki lá thì sẽ ngon hơn. Vì Hana không có nên Hana dùng đỡ. Nhưng mà khi ăn vào, cắn trúng những miếng tàu hũ ki giòn này mang lại cảm giác rất là ngon miệng. Cuối cùng thêm vào 30 gram đậu phộng rang vàng giã nhỏ. Trộn đều lên và mình chuẩn bị đi cuốn bi. Thông thường để cuốn bi hay gỏi cuốn, mình hay nhúng bánh tráng thẳng vào trong nước, sau đó cho nhân vào gói lại. Với cách làm này, đối với bì cuốn chai thì phần nhân rất là khô ráo nên mình cuốn xong, các cuốn gỏi ít bị dính lại với nhau. Nhưng nếu mà mình làm cuốn mặn thì khi mình cuốn chung với bún hoặc là thịt, tôm thì phần này có độ ẩm nhiều. Nên sau khi cuốn xong, các cuốn gỏi hay bị dính lại với nhau, mình tháo ra rất là khó, có khi rách cả bánh tráng. Hôm nay Hana xin chia sẻ cách làm của Hana hay làm để cuốn bi cuốn hoặc gỏi cuốn. Phần bánh tráng sau khi làm xong rất là khô ráo, không bị dính lại với nhau. Hana thấy có rất là nhiều người chia sẻ. Mình dùng một chiếc khăn ẩm, sau đó đặt bánh tráng lên là mình có thể cuốn. Nhưng với Việt Nam, bánh tráng rất là dễ mua, có rất là nhiều loại, vừa mềm vừa cứng, mình có thể lựa chọn. Nhưng mà đối với những cô bác, anh chị và các bạn không sống ở Việt Nam thì mình mua bánh tráng rất là khó. Hana thử dùng một chiếc khăn ẩm đặt bánh lên, thời gian chờ đợi rất là lâu mà bánh vẫn không chịu mềm. Hana xin chia sẻ cách làm của Hana rất là nhanh. Cô bác, anh chị và các bạn mình chỉ cần chuẩn bị một cái khăn to. Sau đó mình gấp 4 gấp khăn lại, xếp làm 4. Một lần mình làm sẽ là 3 cái bánh tráng. Mình dùng một cái bình xịt, mình sẽ xịt từng cái bánh tráng một. Sau đó mình sẽ xếp đều vào từng lớp vải. Mỗi lớp bánh tráng mình cách một lớp vải.
Khi cô bác, anh chị và các bạn vừa làm ướt cái cuối cùng thì cái đầu tiên đã khô và rất là mềm. Mình lấy ra và có thể cuốn. Bánh tráng khi mà mình đặt dưới những lớp khăn thì rất là mau mềm, nhưng phần độ ẩm nước thì không còn, giúp cho các cuốn bi không bị dính lại với nhau. Nhưng có một điểm Hana lưu ý với cô bác, anh chị và các bạn là cái khăn mà cô bác, anh chị và các bạn sử dụng, mình xem loại vải nó có bị đổ lông không nha. Mình sẽ giặt cho thật là sạch nhiều lần và chọn loại vải không bị đổ lông. Mình làm như vậy thì sau khi làm xong, mình lấy bánh tráng ra, phần lông khăn không bị rớt ra ngoài dính vào bánh tráng. Phần này Hana không có cắt, để nguyên, để cho cô bác, anh chị và các bạn thấy là Hana làm rất là nhanh và rất là gọn. Mình không cần tốn quá nhiều thời gian chờ đợi. Phần bánh tráng rất là mềm, mà vỏ bánh thì khô. Và Hana cũng chia sẻ thêm một cái nữa là khi gói gỏi cuốn, Hana có mang bao tay. Nhưng mà khi làm xong, quay clip, chỉnh sửa, Hana cảm thấy phần này rất là lụm thụm, nhìn không có gọn gàng. Nên Hana phải quay lại và sử dụng tay không để gói. Vì vậy, cô bác, anh chị và các bạn nhớ thông cảm bỏ qua nha. Đừng nói Hana sử dụng tay không, nhìn không có vệ sinh. Bì cuốn, sau khi cuốn xong, mình cũng cho vào hộp kính đậy nắp lại hoặc lấy màng bọc thực phẩm bọc lại để tránh gió vào khô bánh tráng. Và đây là thành phẩm 2 cách làm Hana vừa chia sẻ. Đây là cách mình nhúng bánh tráng thẳng vào nước. Phần bánh tráng này rất là khó lấy ra. Đây là mình sử dụng nhân khô. Nếu mà mình sử dụng có bún thì phần bánh tráng này rất là dễ bị rách. Còn đây là cách thứ hai của Hana hay làm. Mình rất là dễ lấy những cuốn bì ra, vì khăn đã hút hết độ ẩm của bánh tráng, nên bánh tráng rất là khô ráo. Xong phần gỏi cuốn, mình sẽ đi pha nước chấm. Hana sử dụng 1 muỗng canh đường cát, 4 muỗng canh nước tương loại nhạt, 2 muỗng canh nước ấm. Mình sẽ khuấy đều cho đường tan hoàn toàn. Thêm vào 1,5 muỗng canh nước cốt chanh, trộn đều lên. Phần nước tương này Hana cho thêm vào 20g gừng băm nhỏ, 1/2 muỗng canh ớt băm, trộn đều lên. Bì cuốn, sau khi cuốn xong, mình có thể dùng từng cuốn hoặc là mình cắt khúc ra, cho vào dĩa. Vậy là Hana vừa chia sẻ xong với cô bác, anh chị và các bạn một món bì cuốn rất là ngon. Đây là công thức của nhà Hana nên có lẽ không có giống ai. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana sẽ chia sẻ món ăn vào chiều thứ 3 và chiều thứ 6. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 3 tuần sau.